Xin chào tất cả các bạn nha. Hôm qua thì mình có gửi các bạn về cái bảng khung sườn á, mà cái clip đó thì các bạn đã xem và cũng đã hiểu về một cái nội dung của cái visa nông nghiệp nó đã như thế nào rồi. Thì trước mắt á, các bạn là biết được rằng á, trên cái bảng khung sườn này nói về là không có nói về tiếng Anh chứ không phải là không cần. Thứ hai là không có nói về cái độ tuổi, cũng có nghĩa là không phải là không có quy định. Các bạn nên nhớ nha, không có nói về tiếng Anh, không có nói về độ tuổi và phải có chủ bảo lãnh. Cho nên á, các bạn cũng phải đừng có mình nghĩ các bạn cũng đừng có nên ỷ lại về là ví dụ như không có nói tiếng Anh không có nghĩa là không yêu cầu tiếng Anh. Cho nên á, là các bạn phải học tiếng Anh. Thí dụ nếu như trường hợp cái visa này nó ra mà nó không yêu cầu tiếng Anh thì mình học tiếng Anh cũng là tốt cho mình để qua bên đây mình giao tiếp, nó cũng rất là tốt thôi. Trường hợp thí dụ mà nó cần tiếng Anh thì mình cũng đã sẵn sàng rồi. Cho nên là cái học tiếng Anh lúc nào cũng là rất là tốt cho mình cả. Nếu trường hợp cái visa nó cần tiếng Anh thì các bạn đã có bằng tiếng Anh rồi. Nếu visa nó không cần tiếng Anh, các bạn đừng nghĩ là mình phí thời gian học tiếng Anh. Không có phí. Các bạn trang bị tốt cho mình để mà mình khi mà bước qua một đất nước mới, mình có một cuộc sống mới và mình càng ngày nó càng tiến lên, chứ không phải mình càng ngày mình thụt lùi. Ở đây nếu trường hợp cái visa mà nó không có đòi hỏi tiếng Anh thì rất là tốt dành cho những người lớn tuổi mà người ta có tay nghề. Người ta có tay nghề mà người ta không thể nào học tiếng Anh. Thì đó là dành cho những cái người đó gọi là may mắn và rất là tốt. Để mà giúp đỡ, mình nói một cái gọi là đây là những cái gì mà là may mắn dành cho những người đó. Để mà giúp đỡ. Thì các bạn cứ nghĩ đi, cái visa này nó có 3 dòng. Dòng cao, dòng trung và dòng thấp. Mình thí dụ như bây giờ những cái người dòng cao thì mình nói không nói rồi. Cao là có nghĩa là người ta đã có cái nghề, rồi tiếng Anh giỏi thì nằm trong cái top dòng cao. Giả sử mình dòng trung đi, mình không có tay nghề nhưng tiếng Anh mình tốt thì qua bên đây mình làm một thời gian, mình làm giỏi, mình làm xuyên, cộng với tiếng Anh mình tốt nữa thì mình nằm trong cái top tầm trung. Còn những người nào mà thí dụ như lớn tuổi mà không có tay nghề rồi, làm bao nhiêu năm làm ruộng rồi, nhưng mà bây giờ người ta không có tiếng Anh thì dành những cái đó cho những người tay nghề thấp. Mình ví dụ là trường hợp như cái visa này, cái bảng khung sườn nó không có đề cập tiếng Anh, nhưng mà trường hợp cái visa này sau này sẽ không có đòi hỏi tiếng Anh thì đó là 3 cái dòng như vậy. Hoặc là không có nói về cái sườn, nó không có nói về độ tuổi thì dành cho những người như vậy. Thì đó là cái sự may mắn cho những người lớn tuổi mà người ta không học được tiếng Anh thì nó nằm trong cái dòng thấp. Còn những bạn nào đừng có nghĩ là không có đề cập tiếng Anh là mình không cần phải học tiếng Anh nữa. Các bạn đừng có nghĩ như vậy. Các bạn cứ đi học tiếng Anh. Để mà thí dụ như bây giờ cái visa này nó ra, thứ nhất đòi tiếng Anh, cần tiếng Anh thì các bạn cũng đáp ứng điều kiện. Thứ hai, nếu trường hợp các bạn ở cái visa này không có cần tiếng Anh thì các bạn cũng có thể nằm trong cái top mà tầm trung. Thì qua bên đây, thí dụ sau này trường hợp đi, mình ví dụ thôi nha, chứ mình không có nói là nó là chắc chắn như vậy. Thí dụ như qua bên đây sau này các bạn làm tốt cái visa 4 năm, các bạn qua bên đây thì người ta sẽ xét những cái người mà tầm cao và tầm trung vô thường trú dân thì có phải các bạn được lợi nằm trong cái tầm trung không? Tại sao các bạn không cố gắng học tiếng Anh? Các bạn đừng nghĩ cái khung sườn nó không đề cập thì mình không có học. Các bạn không có nên nghĩ như vậy. Các bạn phải học nếu mà cần, nếu mà có yêu cầu thì mình cũng có bằng. Mà nếu không có yêu cầu thì mình cũng có tiếng Anh, mình giống như là mình một tấm vé mình dựng lên. Khi mà mình nộp cái hồ sơ mình sẽ tốt hơn những người không có tiếng Anh. Thì đó tốt cho mình thôi. Rồi qua bên đây mà sau này các bạn làm 4 năm nữa thì các bạn có cái sự là người ta xét cho các bạn vô thường trú dân. Nếu trường hợp cái visa này cho vô thường trú dân thì các bạn có đủ hết tất cả các điều kiện thì các bạn dễ dàng xin được thường trú dân. Cho nên các bạn mình nói là các bạn nên phải học tiếng Anh. Nếu như những người nào
có khả năng học được tiếng Anh thì các bạn cứ học tiếng Anh ha. Còn những bạn nào mà lớn tuổi mà nhắm không học được tiếng Anh thì mình hy vọng cái visa này sẽ ra không cần tiếng Anh và không có giới hạn độ tuổi, thì sẽ giúp được cho những người bạn đó có cơ hội, có cuộc sống nó tốt đẹp hơn. Và cái điều nữa là phải có chỗ bảo lãnh. Thì thực sự á, có những bạn hỏi mình là mình trên 50, 51, 52, 53 thì có thể là đi được không? Cái này thì mình không có nói, mình không dám chắc là được hay không. Tại vì bất cứ một người nào khi lấy được cái visa nông nghiệp phải có chỗ bảo lãnh. Khi mình nộp hồ sơ thì người chủ sẽ xem xét hoặc là giao hết toàn quyền cho cái agent đó, để cái agent đó làm việc với các bạn. Thấy cái người này, cái độ tuổi là thí dụ như người chủ cần là 21 đến 50, nhưng mà bây giờ bạn 51, giả sử vậy thì sức khỏe vẫn còn tốt, thì cái người chủ sẽ dặn cái người này nếu mà 51, 52 mà sức khỏe còn tốt mà biết nghề làm nông thì nhận luôn. Thì đó là những cái trong sự quyết định của người chủ, chứ mình không có biết chắc là người chủ 51, 52, 53 có nhận các bạn hay không. Nếu trường hợp các bạn trên 50 tuổi thì các bạn muốn biết người ta nhận mình hay không, muốn biết cái người đó nhận mình hay không, muốn biết mình có lấy được cái visa này không, thì các bạn hãy làm một cái hồ sơ nộp vô. Các bạn tốn tiền làm hồ sơ thôi. Ví dụ không được, các bạn cũng đừng có buồn. Không được các bạn cũng đừng có buồn. Các bạn cứ nộp vô. Nếu như cái visa này nó ra, nó nói là không cần tiếng Anh, không giới hạn độ tuổi, thí dụ vậy, thì các bạn cứ nộp vô. Các bạn chỉ tốn tiền làm hồ sơ thôi. Rồi các bạn nộp vô. Nếu trường hợp mà các bạn đi được thì lúc đó các bạn phải tốn tiền làm chi phí, rồi mua vé máy bay, rồi làm này đó, các bạn tốn tiền tiếp. Còn nếu không được thì các bạn chỉ tốn tiền làm hồ sơ, bất quá cũng mấy trăm ngàn thôi, thí dụ vậy. Mình không biết là bao nhiêu, nhưng mà tầm cho là 1 triệu đi cũng được nữa, thì các bạn cứ làm đi. Mà nếu 1 triệu các bạn bỏ ra mà các bạn được, nó cũng xứng đáng, rồi các bạn làm tiếp tục, không có sao cả. Nhưng mà các bạn sợ tốn mấy trăm ngàn hay 1 triệu hay là 2 triệu làm giấy tờ hồ sơ thì các bạn vô tình bỏ lỡ một cái cơ hội. Thì mình chỉ khuyên các bạn như vậy thôi. Còn các bạn quyết định như thế nào cũng là do chính các bạn tự suy nghĩ. Thì mình khuyên như vậy ha. Ok. Thì bây giờ hôm nay cái clip này mình muốn trả lời những cái câu hỏi mà mình thấy các bạn gửi cho mình rất là nhiều. Thường thì những cái câu hỏi nào, câu comment nào mà mình không có trả lời các bạn là mình sẽ để dành để vô đây để trả lời những cái câu hỏi, chứ không phải là mình không có đọc, không quan tâm tới các bạn, không phải vậy, mà mình để ra đây để mình trả lời cho các bạn ha. Cái câu hỏi thứ nhất là ngành nghề khác có đi được không? Thì mình xin trả lời các bạn là nếu như các bạn có cái bằng cấp tiếng Anh, bây giờ mình cứ nghĩ là mình có tiếng Anh đi, cứ nghĩ là cái visa này cần tiếng Anh đi, các bạn cứ nghĩ như vậy đi, để các bạn có cái sự động lực các bạn học. Bây giờ mình nói thẳng là visa này cần tiếng Anh đi, mình chưa biết, mình không cần biết là cái visa này nó ra như thế nào, mình không cần biết luôn. Mình nói là visa này cần tiếng Anh, nói vậy đi, để cho các bạn có một cái động lực các bạn học. Chứ không phải là mình làm khó các bạn, hay là lãnh sự quán làm khó các bạn, hay nước Úc làm khó các bạn, không phải. Bây giờ chưa biết được cái visa này nó cần tiếng Anh hay không, mặc dù cái khung sườn khi cái clip ngày hôm qua mình đã nói rồi, cái khung sườn nó ra nó không có đề cập tới tiếng Anh, nhưng mà mình cũng gọi là 90% là không cần, nhưng mà lỡ 10% nó cần thì các bạn cũng phải cần tới tiếng Anh. Bây giờ mình nói là cần tiếng Anh đi, thì các bạn học tiếng Anh để mà cho tốt của mình sau này. Ok, thì cái ngành nghề khác có đi được không? Nếu các bạn có tiếng Anh, các bạn học tiếng Anh đi, các bạn có sức khỏe, các bạn nằm trong cái độ tuổi từ 21 đến 50 đó, trong cái khoảng độ tuổi đó đi, thì các bạn có thể đi được. Ở đây không có nói về cái ngành nghề, các bạn chỉ đáp ứng được những cái yêu cầu, những cái tiêu chí mà cái clip khung sườn ngày hôm qua mà mình gửi cho tất cả các bạn thì các bạn đáp ứng những cái yêu cầu đó thì các bạn sẽ đi được, các bạn có thể lấy visa được. Nếu như bạn nào xem cái clip này các bạn chưa hiểu thì các bạn có thể xem lại cái clip ngày hôm qua là cái bản khung sườn các bạn xem lại những cái điều luật nó nằm trong đó,
Sau khi các bạn xem rồi thì các bạn sẽ biết được là mình có thể nào xin được cái visa này hay không, hoặc cái ngành nghề của mình không khác thì có xin được hay không, thì các bạn có thể hiểu được cái ngành nghề của mình như thế nào ha. Thực sự thì không có nói là bạn nếu không có ngành nông thì bạn không có đi được, không phải nói như vậy, mà các bạn có đủ sức khỏe, nếu tiếng Anh càng tốt thì các bạn có thể xin. Còn nhận các bạn hay không, thì cũng phải do người chủ bảo lãnh có nhận bạn hay không nữa. Cái đó là cái quan trọng nhất cái visa này. 3 điều. Thứ nhất, tiếng Anh. Bây giờ có hay không có thì tiếng Anh. Thứ hai, độ tuổi, trên 50 tuổi hay dưới 50 tuổi hay là như thế nào đó, là cái độ tuổi rất là quan trọng, mình có sức khỏe. Thứ ba là người chủ bảo lãnh. Cái người chủ bảo lãnh nó có chịu bảo lãnh bạn khi xem cái hồ sơ của bạn hay không. Đó là 3 điều quan trọng. Tại người ta cần qua bên đây để làm việc, làm nông trại, thì ta phải cần một người có sức khỏe. Cho nên các bạn nhớ như vậy. Mặc dầu thí dụ như những bạn trẻ đi, nhưng mà các bạn ốm yếu quá thì làm sao người ta nhận các bạn. Hoặc là những bạn nào lớn tuổi nhưng mà người ta còn sức khỏe thì người ta sẽ nhận những người đó, ăn thua những người chủ nữa. Chứ không thể nào mà mình nói các bạn là mình nhận các bạn được, mà do những người chủ có nhận các bạn hay không, đó là một cái vấn đề rất là quan trọng. Nếu như nhìn hồ sơ của bạn, thấy cái độ tuổi các bạn trung niên, độ tuổi các bạn khỏe, rồi các bạn biết tiếng Anh, thì những cái hồ sơ đó là những cái hồ sơ sẽ đạt cái chuẩn yêu cầu. Còn những cái hồ sơ nào mà nói không có tiếng Anh thì cái đó chẳng qua là một cái sự may mắn khi mà người ta thiếu quá, thí dụ vậy. Mình không nói các bạn là chót nhất mới cần các bạn, không phải. Mình không phải nghĩ các bạn như vậy. Nhưng mà thí dụ như bây giờ trường hợp mà người ta một cái lý do nào đó thì người ta có thể chấp nhận các bạn, thì lúc đó các bạn có cái cơ hội các bạn lấy được cái visa này. Thì mình cũng trả lời các bạn là cái câu hỏi thứ nhất là ngành nghề có đi được hay không ha. Câu hỏi thứ hai là cách làm như thế nào để được chủ bảo lãnh. Thực sự á, cách làm như thế nào để được chủ bảo lãnh thì bây giờ các bạn không thể nào mà hỏi bây giờ cái câu hỏi này được. Các bạn phải đợi cái visa ra. Cái clip ngày hôm qua mình đã nói các bạn rồi, và cái clip trước đó mình cũng nói các bạn về cái 2 người chủ rồi. Mình biết có những bạn khi mới tới kênh mình chỉ xem 1 clip, 2 clip thôi. Các bạn chưa có xem toàn bộ những cái clip của mình, cho nên các bạn không có hiểu hết những cái gì mình đã từng chia sẻ. Nhưng mà không phải như vậy mà mình không giải thích cho các bạn. Mình muốn các bạn nào khi tới kênh của mình, nếu có những câu thắc mắc mình trả lời được, mình sẽ trả lời cho tất cả các bạn. Làm thế nào được chủ bảo lãnh? Cái clip trước mình nói khi 2 người chủ họ đợi cái visa nó ra. Khi visa nó ra rồi, chính phủ Úc đồng ý cho Việt Nam qua bên đây. Thứ nhất, đợt đầu đi, mình không biết là cái đợt đầu có Việt Nam hay không. Nếu hai nước song phương nói chuyện với nhau ok rồi, có Việt Nam, thì người chủ bên đây họ sẽ liên lạc với luật sư của họ, rồi cái luật sư của họ sẽ làm việc với các bạn. Thì khi đó các bạn nộp hồ sơ tới cho cái văn phòng luật sư này của những người chủ, thì văn phòng người chủ này mới làm giấy tờ xong mới bảo lãnh các bạn qua bên đây. Đó là cái quy trình làm việc như vậy. Mình nhắc lại, khi cái visa nó ra, người chủ sẽ ký hợp đồng với một cái công ty agent, có một công ty luật sư về vấn đề di trú á. Thì công ty luật sư như di trú này, thì nếu mình biết cái thông tin này thì mình sẽ báo cho các bạn. Khi các bạn có thông tin rồi, các bạn nộp vô cho cái công ty dịch vụ di trú luật sư này. Và cái công ty dịch vụ di trú này sẽ xem xét hồ sơ các bạn trước. Bắt buộc phải xem cái hồ sơ các bạn trước. Sau khi những cái hồ sơ nào đạt yêu cầu thì cái công ty luật sư di trú này mới nộp vô lãnh sự quán. Vì sao? Vì khi nộp vô lãnh sự quán thì cái công ty luật sư di trú này phải chắc chắn khi nộp cái hồ sơ vô là được. Chứ người ta không có nộp một cái hồ sơ vô đó là bị bác. Nếu các bạn bị bác hồ sơ
thì cái công ty luật di trú này nó không có tốt. Tại sao người ta phải nhờ qua một dịch vụ di trú về luật sư di trú? Bởi vì khi các bạn nộp vô, người ta sẽ sắp xếp hồ sơ các bạn thiếu cái gì, thiếu cái gì, thiếu cái gì. Khi các bạn thiếu, người ta kêu các bạn bổ sung vô. Khi các bạn bổ sung đầy đủ rồi, người ta thấy ok rồi thì người ta mới bóc hồ sơ các bạn, người ta nộp vô sở di trú. Khi nộp vô rồi là chắc chắn được visa, chứ không phải nộp vô rồi là các bạn bị bác. Các bạn hiểu không? Đợi. Các bạn đừng có làm hồ sơ bây giờ. Các bạn đừng có nộp mà hỏi chỗ nào đó Việt Nam làm hồ sơ bây giờ, bởi vì có những bạn nó làm 15.000, deposit trước 2.000. Các bạn đừng có làm. Các bạn hãy đợi. Đợi khi visa nó ra, người chủ sẽ có báo cho mình biết là cái địa chỉ, cái công ty luật sư di trú đó như thế nào. Thì lúc đó mình sẽ báo các bạn, lúc bắt các bạn hẳn làm. Đó là cái câu hỏi thứ hai mình sẽ trả lời cho tất cả các bạn ha. Câu hỏi thứ ba là có tiền án nhiều năm trước có đi được không? Thực sự mình cũng xin lỗi các bạn. Nếu đã có tiền án rồi, các bạn không có xin đi được. Không đi được. Cho nên là mình cũng nói thẳng để các bạn nào mà nếu mà có trường hợp như vậy thì mình xin lỗi các bạn trước ha. Mong các bạn thông cảm. Tại vì mình biết các bạn mà có nộp vô các bạn cũng bị bác hồ sơ thôi. Ok. Thì đó là cái câu hỏi thứ ba. Câu hỏi thứ tư, chi phí visa nông nghiệp này bao nhiêu? Nếu mà theo mình nghĩ á, cái visa này cấp cho chi phí về cái visa cấp á, khoảng tầm 300 mấy à, khoảng 350 thôi. Tiền Úc là cái chi phí cho cái visa này. Còn cái chi phí về vấn đề làm dịch vụ hồ sơ cho các bạn á, thực sự mình không có biết. Nhưng mà mình có nghe những người chủ họ chia sẻ rằng là trước đây họ đã từng bảo lãnh, thì cái tổng cái chi phí cho tất cả một cái dịch vụ bảo lãnh các bạn qua bên đây là khoảng 8.000 đô Úc. Thì mình nghĩ làm cái gì làm cũng khoảng trong cái khoảng đó thôi, chứ không có nhiều. Cho nên là cái vấn đề chi phí thì các bạn cứ nghĩ là bây giờ hiện tại tầm khoảng 8.000 đô Úc. Bởi vì những người chủ đó họ đã từng làm rồi, thì họ nói là khoảng 8.000. Thì bây giờ các bạn cứ nghĩ đó là 8.000 đô Úc đi, khoảng 8.000. Thì mình cũng xin nói các bạn như vậy ha. Và các bạn đã nhớ là đừng có làm bất cứ một cái dịch vụ di trú nào hiện tại ở Việt Nam cả. Bởi vì các bạn muốn những cái người chủ bảo lãnh các bạn, thì các bạn phải đợi cái người chủ đó chỉ cho các bạn cái nơi nộp hồ sơ. Chứ các bạn đừng có nóng vội quá, các bạn đi bỏ tiền ra các bạn làm những cái dịch vụ ở Việt Nam 15.000. Mình nghe các bạn nói là làm 15.000 mà đặt cọc trước 2.000. Các bạn đừng có nghe, các bạn đừng có làm. Các bạn tốn tiền, các bạn mất tiền á, các bạn không lấy được đâu. Ok. Thì bây đây là cái câu hỏi thứ tư. Câu hỏi thứ năm là 51 tuổi có cơ hội không? Thì nãy mình cũng đã trả lời rồi. Nếu những bạn nào trên 50 tuổi mà các bạn không biết tiếng Anh, thì bây giờ trường hợp đi, mình ví dụ là cái trường hợp cái visa này họ không cần tiếng Anh, cũng không nói về độ tuổi luôn đi, bình trường hợp vậy đi, thì các bạn cũng còn một cái ngưỡng cửa nữa, đó là người chủ có chịu chấp nhận bảo lãnh các bạn hay không. Chứ các bạn đừng có nghĩ là tuổi mình như vậy mà không biết tiếng Anh có đi được hay không. Các bạn đừng có nghĩ như vậy, và các bạn phải nghĩ ra người chủ có chịu bảo lãnh mình qua bên đây làm việc được hay không. Tại vì quan trọng là người chủ nữa. Bây giờ visa không có nói về tiếng Anh, visa cũng không có nói về độ tuổi, nhưng mà bây giờ các bạn có kinh nghiệm rồi, người chủ có chấp nhận bảo lãnh các bạn qua làm việc hay không. Đó quan trọng là cái người chủ nữa. Đó là cái ngưỡng cửa cuối cùng các bạn cần phải vượt qua. Thì mình cũng xin trả lời cái câu hỏi thứ 5 này cho các bạn ha. Câu hỏi thứ 6 là nộp hồ sơ ở đâu? Thì cái câu hỏi này nó cũng giống như câu trên thôi, nhưng mà mình cũng nói các bạn rồi, các bạn hãy đợi đi. Mình sẽ có thông tin về những cái nơi nộp hồ sơ, mình sẽ gửi cho các bạn liền. Các bạn hãy đợi ha. Câu hỏi thứ 7, xin số điện thoại hoặc email của chủ farm và làm sao liên lạc được với chủ. Mình nói các bạn nè, bây giờ các bạn có liên lạc được với chủ farm hoặc số điện thoại của chủ farm, hoặc là muốn liên lạc với chủ farm, thì mình biết chắc, mình tin chắc một điều, không phải là cái lần trước á, mình gửi cho các bạn những cái nơi mà các bạn tìm kiếm để các bạn trực tiếp liên lạc xem họ có nhận hay không. Nếu nhận thì tốt, không nhận thì không sao. Nhưng mà
các bạn cứ liên lạc, cái đó là về bên của các bạn. Mình cũng khuyến khích các bạn như vậy. Nhưng mà những người chủ mình liên lạc với họ thì họ nói với mình là đừng có công bố bất cứ một cái gì để mà đợi cái visa này nó ra đã. Bây giờ khi cái người chủ mà mình nói chuyện với họ nói như vậy thì tất nhiên mình hiểu được tại sao họ nói như vậy. Và mình biết chắc được là những người chủ khác cũng đều nghĩ như vậy. Nó có rất nhiều lý do. Lý do thứ nhất, cái visa này nó chưa có ra. Họ không biết cái điều kiện nó như thế nào. Cái lý do thứ hai là bây giờ các bạn thử đi, người ta rất là bận. Mùa màng người ta bây giờ cái giờ giấc người ta rất là bận. Đang ở ngoài ruộng, ngoài đồng á, người ta làm, tại vì không có người. Cho nên người ta không thể nào có thể bắt phone để nói chuyện các bạn. Và không phải một người, mà rất nhiều người. Cho nên người ta không có trả lời các bạn. Cái thứ ba là bây giờ khi nói chuyện với các bạn, người ta không biết được là các bạn có đủ cái yêu cầu như thế nào hay như thế nào. Và hơn nữa người ta cũng chưa liên lạc bất cứ một cái agent nào. Cho nên chính vì vậy là người ta không có trả lời các bạn. Mình chỉ nói là những người chủ đó, mình nói chuyện với họ thôi. Chứ mình không nói những người khác. Tại vì mình chưa nói chuyện với những người khác, mình không biết. Nhưng mà theo cái tâm lý chung thì mình thấy nó là như vậy. Thì làm gì làm. Mình không phải là không chia sẻ cho các bạn. Mình không phải là không chia sẻ. Mà những người chủ mà mình liên lạc, họ nói hãy đợi cái visa trước. Sau cái visa ra rồi thì mình mới được phép gọi cho họ lại một lần nữa. Mình còn chưa biết nữa, mình còn được phép gọi được cho họ một lần nữa. Thì lúc đó họ mới cho mình biết những cái nơi mà họ sẽ làm, ký hợp đồng với cái agent đó. Rồi lúc đó muốn làm việc gì thì làm việc với cái agent đó. Chứ chủ họ không có làm việc với mình. Các bạn hiểu không? Bây giờ mình đưa số điện thoại cho các bạn. Các bạn gọi cho họ, họ cũng không bắt máy. Mình đưa cái email các bạn gọi, nhắn tin, họ cũng không có trả lời. Muốn làm cái gì phải qua một cái agent, một cái luật sư. Bởi vì họ đã nói rồi, khi người chủ họ nói chuyện với agent, với luật sư thì họ có hợp đồng với cái luật sư này. Nó có một cái hợp đồng. Thì trên cái bản hợp đồng này thì cũng có một cái bản hợp đồng giữa luật sư và các chủ và các bạn để có những cái ràng buộc với nhau trong cái bản hợp đồng. Cho nên và các bạn muốn nộp hồ sơ vô để lấy được cái visa này thì các bạn phải nộp hồ sơ cho cái agent và cho cái dịch vụ mà luật sư di trú mà cái người chủ ủy quyền các bạn chỉ làm cho cái dịch vụ đó thôi. Chứ các bạn người chủ không có biết các bạn là ai hoặc là không có như thế nào hết trơn. Các bạn chỉ làm việc cho cái agent, nộp hồ sơ cho agent và làm việc cho cái dịch vụ di trú này thôi. Nó là như vậy. Chứ bây giờ mình có cho các bạn nữa thì nó cũng vô tác dụng thôi. Chứ không phải là mình giấu giếm các bạn cái gì cả. Mà mình đang đợi cái visa này ra. Mình liên lạc người chủ nó ok. Rồi, agent này nè, chỗ đó, địa chỉ đó, số điện thoại đó. Mình biết, ok, mình chia sẻ cho anh đó. Rồi ok, anh báo cho những người nào mà anh biết thì họ cứ làm hồ sơ nộp cho chỗ đó đi. Được hay không được cái chỗ đó sẽ xét. Đó là như vậy. Thì mình cũng xin trả lời cái câu hỏi thứ 7 này để cho tất cả các bạn ha. Câu hỏi thứ 8. Mình chưa biết chủ bảo lãnh sao mình làm hồ sơ. Thì tất nhiên bây giờ các bạn đâu có biết là chủ bảo lãnh hay không. Nhưng mà làm hồ sơ chẳng qua là các bạn làm để đó, làm để sẵn đó. Khi người ta cần thì các bạn có thể nộp vô. Còn bây giờ bạn không làm cũng không sao cả. Không sao cả. Bây giờ các bạn không đi thì năm sau các bạn đi. Năm sau các bạn không đi được thì năm tới các bạn đi. Cũng không sao cả. Cho nên vấn đề các bạn làm hồ sơ trước hay các bạn chưa làm hồ sơ cũng không có ảnh hưởng gì. Cũng không có sao cả. Thì các bạn làm thì các bạn để sẵn đó thì các bạn đỡ mất thời gian thôi. Và các bạn dịch để sẵn đó các bạn cũng đỡ mất thời gian thôi. Cần các bạn nộp cho liền. Còn nếu như mà các bạn không làm, đợi thì các bạn cứ đợi. Không có ảnh hưởng gì cả ha. Thì đó là cái câu số 8. Câu số 9 là em muốn làm hồ sơ thì nhờ ai? Thì cái câu này cũng đã trả lời cho các bạn vào cái câu trước rồi. Em muốn làm hồ sơ
thì em làm những cái giấy tờ tùy thân của em trước. Sau đó rồi khi em nộp vô trong cái chỗ mà luật sư di trú đó, em cứ nộp vô. Rồi khi họ kêu họ thiếu cái gì thì họ sẽ báo cho em biết, lúc đó em nộp, làm tiếp và nộp vô tiếp. Câu số 10. Nếu mua visa nông nghiệp thì sau 4 năm có được lấy thường trú nhân không? Nếu có thì sau này em có thể thay đổi công việc khác không? Hoặc vẫn bắt buộc làm công việc này? Trong cái câu hỏi này á là thực sự á, mình cũng xin thực tình hỏi cho các bạn luôn. Nếu các bạn qua bên đây, các bạn làm, tất nhiên là muốn thay đổi một cái cuộc sống, điều đó không có ai phủ nhận, và muốn cuộc sống tốt hơn, ai cũng biết cả. Nhưng nếu các bạn mua một cái visa, giờ các bạn cứ nghĩ đi, các bạn bỏ tiền ra mua một cái visa, các bạn mua được hay không? Các bạn mua được hay không? Khi cái visa này cấp cho các bạn với cái hồ sơ của các bạn, thì các bạn nghĩ là các bạn mua được hay không? Mình nghĩ chắc là các bạn không thể nào mua được. Bây giờ mình cho là mua được luôn. Thì khi các bạn bước chân đi lên máy bay, bay qua tới Úc rồi, các bạn cũng trước khi vô các bạn nghĩ là các bạn có bị phát hiện hay không? Rồi lúc đó các bạn có bị đuổi về hay không? Cho nên các bạn đừng có nghĩ tới cái ý nghĩ là bạn mua với visa. Rồi, đó là cái thứ nhất. Cái thứ hai là khi các bạn có visa rồi qua bên đây, các bạn có thường trú nhân hay không thì chính phủ Úc đang xem xét. Thứ nhất, không có thường trú nhân. Ví dụ, giả sử không có thường trú nhân thì sau các bạn làm 4 năm các bạn đi về, không có sao cả. Trường hợp thứ hai, nếu cho thường trú nhân thì các bạn sẽ ở lại Úc, cái chuyện đó không nói rồi. Sau này khi các bạn có thường trú nhân, các bạn ở lại Úc, mình cũng theo cái sự suy nghĩ của mình là các bạn nên ở tại cái khu đó. Bởi vì sao? Bởi vì thứ nhất, mình trả cái ơn cho những cái người đã từng bảo lãnh mình qua làm. Mặc dầu mình làm 4 năm, 5 năm rồi, nhưng mà mình nói ok, bây giờ em sẽ làm thêm 2 năm nữa cho chị hoặc cho anh gì đó. Trong lúc mà thí dụ em đi mà lỡ thiếu người, thì trong cái khoảng thời gian đó anh chị có thể tuyển người bên Việt Nam thêm qua. Rồi lúc đó em, nếu mà các bạn xin được thường trú dân nha, mình đang nói là nếu xin được thường trú dân thì em sẽ đi. Rồi khi các bạn đi rồi, các bạn sẽ có thường trú dân thì các bạn có thể đi qua cái vùng khác các bạn ở, không sao. Không sao. Nhưng mà ở đây là cái tình thôi. Các bạn có thể đi qua một cái nơi khác ở và làm công việc khác được, không sao cả. Ok, thì bây giờ mình chia sẻ, mình trả lời những câu hỏi này để gửi đến cho tất cả các bạn ha. Mình xin chúc tất cả các bạn luôn được an vui và hạnh phúc. Hẹn các bạn vào những video clip sau của mình ha. Xin ái và chào tạm biệt các bạn.